Chúng tôi tổ chức bữa tiệc cưới mừng hạnh phúc cho hai con là Gặp Phú và Thảo Vi. Thay mặt cho hai bên gia đình, tôi xin trân trọng cảm ơn sự hiện diện của quý khách và xin kính chúc quý khách cùng gia đình luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Xin trân trọng cảm ơn.